1. Cuộc điện thoại cứu rỗi. Đó là lần đầu tiên tôi thấy tiếng chuông điện thoại đã cứu mình khỏi một pha sắp chết như thế nào. Tôi luôn cảm thấy khó chịu khi bật âm thanh thông báo trên điện thoại, nên lúc nào điện thoại của tôi cũng chỉ để chế độ rung. Cũng chính vì lý do đó nên tôi luôn bị mẹ mình chửi vì có điện thoại mà chẳng bao giờ thấy bắt máy. Nhưng vào một ngày nọ, chính điều tôi ghét ấy đã cứu mạng tôi một phen. Tối hôm ấy, mẹ tôi bận đi công chuyện. Trước khi đi, tôi bị mẹ bắt phải bật chuông điện thoại lên để khi nào mẹ gọi thì tôi bắt máy. Vừa nằm bấm điện thoại, những âm thanh tinh tinh mỗi khi thông báo tới làm tôi khá là điên tiết. Tôi tính để một vài phút rồi lát sau sẽ tắt đi, nhưng sau đó bằng một cách thần kỳ tôi lại ngủ quên mất. Lúc tỉnh dậy thì tôi đi xuống bếp để lấy đồ ăn. Trong lúc chuẩn bị lên phòng khách, tôi bỗng thấy một con quái vật kỳ lạ đứng sau cửa sổ. Tôi cảm thấy sợ hãi tột độ và vội tìm một chỗ để trốn. Con quái vật ấy rất nhanh đã bắt kịp tôi. Trong lúc nó chuẩn bị bắt được tôi thì chiếc điện thoại của tôi vội reo lên. Đó là mẹ tôi gọi. Con quái vật nghe thấy tiếng chuông điện thoại vội hét lên và bỏ chạy. Nó lao ra ngoài cửa kính và chạy biến mất vào màn đêm. Tôi lúc đó vẫn chưa hoàn hồn vì những gì mới xảy ra thì tiếng chuông điện thoại lại reo lên một lần nữa. Tôi vội chạy lại và nhấc máy lên định kể những gì vừa xảy ra, nhưng bên phía kia lại không có ai đáp lại cả. Tất cả chỉ còn lại là những tiếng rè rè trong hư vô. 2. Giấc mơ về khỉ. Dạo gần đây, Nam luôn nằm mơ thấy một giấc mơ kỳ lạ. Mỗi đêm khi cậu nhắm mắt ngủ, cậu lại mơ thấy mình đang ở trên một cánh đồng. Trước mắt cậu là một cây cổ thụ rất cao lớn. Khi Nam tiến lại gần thì sẽ thấy có một con khỉ ngồi ở đó. Con khỉ rất to lớn, lông của nó hơi màu đỏ sẫm và đôi mắt rất giống mắt người. Mỗi đêm, con khỉ sẽ gọi Nam lại gần và hứa sẽ cho cậu những điều ước nếu cậu cho nó những thứ nó muốn. Trong giấc mơ, Nam như bị mê hoặc và đồng ý. Cuộc sống của cậu bắt đầu thay đổi khi cậu làm theo những điều con khỉ yêu cầu. Ngày đầu tiên, con khỉ yêu cầu Nam đặt một con gà ra chỗ gốc cây cổ thụ trước nhà. Mới đầu, Nam nửa tin nửa ngờ, nhưng sang ngày hôm sau, cậu rất ngạc nhiên khi thấy chỗ cậu để con gà đã xuất hiện rất nhiều vàng nằm rải rác ở dưới đất. Nhưng càng ngày, yêu cầu của con khỉ càng trở nên quái dị, khiến Nam không thể đáp ứng được. Nào là mắt của trẻ sơ sinh hay những ngón tay của phụ nữ. Nhưng nếu Nam không làm, cậu sẽ bị con khỉ ấy ăn thịt bằng những cách đau đớn nhất. Thế là vào mỗi buổi tối, Nam luôn phải đi đào trộm mộ để ăn cắp những bộ phận cơ thể mà con khỉ yêu cầu. Nhưng cậu chẳng thể giấu được bao lâu nữa. Buổi tối ngày hôm ấy, chẳng biết bằng cách nào mà Nam xuất hiện ở gốc cây cổ thụ. Ngay sau đó, cậu trở thành một món đồ hiến tế cho con khỉ. Ngày hôm sau, dưới gốc cây cổ thụ xuất hiện rất nhiều vàng bạc châu báu và có hình bóng của một ai đó đang vội vã hốt chúng vào túi của mình. 3. Tay người ngoài hành tinh. Một ngày nọ, trong lúc tôi đang ngồi câu cá trên biển, bỗng nhiên có một cánh tay màu xám kỳ lạ từ đâu xuất hiện và trôi đến gần tôi. Lúc đầu tôi rất sợ hãi, đôi mắt tôi nhìn ráo riết xung quanh. Chắc chắn gần đây có một vụ giết người phân xác nào đó. Cánh tay màu xám ấy hết lần này đến lần khác mắc vào cần câu của tôi, mặc dù tôi cố gắng để gỡ nó ra. Nhiều ngày liên tiếp, tôi đều câu phải cánh tay ấy thay cho những con cá. Do quá tức giận nên tôi đã để nó ở trên thuyền để câu cá được tốt hơn. Và quả thật tôi đã câu được cá. Câu được một lúc thì tôi bỗng cảm thấy đói bụng, nên tôi liếc nhìn qua đống cá mà tôi đã câu được. Cánh tay quái dị ấy vẫn còn ở đó và tôi chẳng biết sẽ phải xử lý nó như thế nào. Bỗng nhiên, càng nhìn vào cánh tay ấy, tôi càng thấy nó trông rất ngon miệng, nên tôi đã cầm nó lên và ăn ngấu nghiến. Những miếng thịt trên cánh tay ấy có mùi vị như thịt cá, hoặc có lẽ là thịt cừu mà hồi nhỏ tôi đã được ăn. Tôi cứ ăn nó cho đến khi chẳng còn gì cả. Sau khi ăn xong, cánh tay trái của tôi bất ngờ đau đớn dữ dội. Tôi la hét và ôm chặt lấy cánh tay trái của mình nhưng vô vọng. Nó nhanh chóng đứt lìa khỏi cơ thể tôi, rớt xuống mặt nước và trôi đi.